Cô muốn là lát nữa sau khi cô giới thiệu cô Marie ấy, thì chúng ta sẽ cùng nhau đồng thanh nói một lời chào với cô bằng tiếng Pháp, được không? Dễ thôi nào. Nghe cô này. Câu thứ nhất là giống như là good morning thì chúng ta sẽ nói bằng tiếng Pháp là bonjour. Nào, toàn trường chúng mình cùng bắt đầu nhá. Cô 2, 3. Bonjour. Yeah. To hơn được không? 2, 3. Yeah. Và good morning teacher thì trong tiếng Pháp sẽ là bonjour professor. Professor. Nó hơi giống với cái từ professor trong tiếng Anh đúng không ạ? Đó. Nhưng có lẽ hai từ hơi khó các con nên chúng ta sẽ đồng thanh bonjour là tốt. Một lần nữa nhá, một lần nữa nào. Bonjour. Yeah, rất là tốt. So now I would like to introduce and welcome Miss Marie Sophie, a literature teacher from France, to visit our school today. Tôi rất là trân trọng giới thiệu và chào mừng cô Maria đến từ nước Pháp, một cô giáo dạy ngữ văn. And please Maria, as you want to see how teacher students in other countries the world. Yeah. Cô ấy đã dành 1 năm để có thể đi vòng quanh thế giới, đi rất nhiều nước trên thế giới, và cô ấy muốn xem là giáo viên, học sinh và trường học ở các nước khác như thế nào. Và đó là lý do mà cô đã nhận lời mời của cô và ban lãnh đạo nhà trường để đến tham dự buổi chào cờ ngày hôm nay cùng các con. Và chúng ta sẽ có một cái mini talk show nho nhỏ, thời gian không nhiều nhưng mà sẽ cố gắng là mang đến cho các con một số thông tin thú vị đến từ nước Pháp cũng như là việc học ngữ văn. Cô cũng đã nhận được một số câu hỏi từ các con rồi thì cô Marie sẽ trao đổi cùng với các con. So on behalf of the leader boss, I would like to say thank you so much for spending your time to our school in a seminar on Saturday morning and some presentation and then a talk show today. Thank you so much. Yeah. So let's time for you and our students. And now we welcome Miss Maria with a greeting in French. Now, 1, 2, 3. Bonjour. Yeah. Và chúng ta sẽ cảm ơn cô Trang sẽ giúp cho các con trong phần dịch thuật ngày hôm nay. Chúng ta một tràng vỗ tay cho cô Trang ạ. It's so cute. Xin chào. Okay. So cute. So nice to meet you. I'm Marie Sophie Joubert. This is my family name. Vừa rồi là cô nói tên thầy bằng tên của cô bằng tiếng Pháp thì cô sợ là cô cũng không phát âm đúng được. Marie Sophie Joubert. Sophie Joubert. Okay. I'm not used to do that, to speak in front of so many students in the same time. I'm used to be a teacher with students, but not like this. Vâng, cô cũng nói là ở nước của cô thì cô cũng là giáo viên nhưng mà cô không quen với việc là đứng trước rất đông học sinh như thế này. So you asked me, so first I'm very happy to be here and it's a very impressive moment for me. Đây là lần đầu tiên cô được tham dự một buổi như thế này và cô nói là cô thực sự rất ấn tượng với trường của mình. Và chúng mình có thể dành cho cô một tràng vỗ tay đúng không ạ? Yeah. And thank you to welcome me in your school. Thank you to Pascal School to welcome me. Vâng, cô cũng xin được gửi lời cảm ơn đến các thầy cô ở trường Pascal, đặc biệt là các thầy cô trong ban lãnh đạo nhà trường đã tạo cơ hội để cô có mặt ở đây ngày hôm nay ạ. So you asked me some questions, so I will answer to you. Chúng mình nhớ là buổi tuần trước thì các thầy cô chủ nhiệm có gửi cho chúng mình một đường link để đặt các câu hỏi vào đấy đúng không? Vậy thì ngày hôm nay những câu hỏi đó sẽ được cô Marie trả lời trên sân khấu ngày hôm nay. Và chúng mình sẽ cùng lắng nghe những câu hỏi của mình được trả lời bởi cô Marie ạ. Yes. So the first question is, what is the French school like? Câu hỏi đầu tiên của một bạn học sinh đấy là trường học ở Pháp thì như thế nào? So
The French school is very close to your school. We in the middle school we are 4 grades too, and we have many classroom. And maybe I will. So in each, maybe I'll let you translate. Ok. Vâng, cô nói là trường học ở bên nước của cô thì cũng khá là giống với trường của chúng mình. Đó là ở trường cấp 2 thì cũng có 4 cấp học và mỗi trường thì cũng đều có rất nhiều các phòng học. And in each class, if we are lucky, there are 25 students per class. Or the more is 30 in the middle school. Ok, thông thường sĩ số một lớp học sẽ là 25 học sinh trên một lớp. Và 35 is for in the middle school is from 25 to 30, and in the high school it's 30 from 30 to 35, 36. Ok, vâng, còn ở trường cấp 3 thì sẽ thường khoảng từ 30 đến 36 học sinh một lớp. Yes, and giống với trường mình đúng không ạ? That's okay. So like you, there is a teacher for each subject. Đúng rồi, cũng là giống như chúng ta đấy là mỗi một thầy cô thì sẽ phụ trách một môn học. But maybe the difference is we have all our weekends, like the school, it's from Monday to Friday, and then everybody is on weekend. So you work a lot. Even teacher. Even teacher. Yeah. How about extra classes? About extra classes, it's rarer. Some students take some extra classes, but it's not like here. Like everybody here takes some extra classes, but not in France. The free time is very precious. Vâng, và cô có nói điểm khác biệt mà cô nhìn thấy rõ nhất, đó là cái thời gian học thì cũng là từ thứ 2 đến thứ 6, và 2 ngày còn lại cuối tuần là học sinh và các thầy cô thì hoàn toàn được nghỉ ngơi và dành thời gian riêng cho mình. Có một vài học sinh cũng có một số lớp học thêm, nhưng mà cái số lượng đó thì rất là ít. Yeah. And if you ask a student in France to have some extra class on the weekend, he will just be, no way, it's impossible, I never do that. Vâng, và cô có nói là nếu như một học sinh nào mà học thêm vào cuối tuần thì điều đấy rất hiếm khi xảy ra. Yeah, you can continue. Maybe just the last. I don't know how it is in Vietnam, but we have holiday regularly. So in France, we work around maybe 7 weeks, and then there is 2 weeks of holidays, and then we work 6 or 7 weeks, and then 2 weeks of holidays, and like this. And in the summer, we have 2 months. Yes. Vâng, cái lịch học thì sẽ là chúng mình sẽ học 7 tuần, ở bên đó sẽ học 7 tuần, sau đó thì sẽ được nghỉ khoảng 2 tuần và cứ tiếp tục học 6-7 tuần tiếp theo lại nghỉ 2 tuần và cứ tiếp tục như vậy. Và mùa hè thì sẽ được nghỉ trọn vẹn 2 tháng. Yeah. They love holidays. Yes. So how it is in Vietnam for the holidays? Normally we have like national holiday. Yes, we do have days off, but not very frequently. Okay. So the second question is, what do you think about education in Vietnam comparing to education in France? I think I can answer quickly, but. Ok, một câu hỏi tiếp theo khá là vĩ mô của bạn học sinh hỏi cô là cô thấy để so sánh nền giáo dục của Việt Nam và nền giáo dục của nước Pháp thì cô có ý kiến như thế nào? Và chúng ta sẽ cùng lắng nghe câu trả lời của cô ạ. Yeah. So as I said, it's very closed, but I'm really, when I just arrived in Vietnam and when I discovered the school in Vietnam, I was very impressed by how hard worker you are.
Vâng, và cô cũng nói là cũng có rất nhiều điểm tương đồng giữa nền giáo dục Việt Nam và nền giáo dục của Pháp. Và khi mà cô mới đến đây thì cô cũng rất ấn tượng bởi cái sự chăm chỉ của chúng mình. And something I saw the video of you for the teacher days when everybody is dancing, and I found it so nice, so cute. Và cô cũng có nói là cô có được xem một số những cái video của các con trong cái phần thi nhịp điệu trẻ và cô thấy nó thực sự rất là tuyệt vời. And I really hope that you could teach me some dance step. Và cô hy vọng là bạn nào đó có thể giúp cô dạy cô một số những động tác nhảy được không ạ? So the next question, sorry. Do you have a literature exam at the end at the semester in France? Ở đây cô nói là ở bên câu hỏi tiếp theo của bạn ấy là ở nước Pháp thì có thi cuối kỳ môn ngữ văn giống như là ở bọn mình hay không? Thi cuối kỳ môn ngữ văn. Yes. Cô là giáo viên môn ngữ văn ạ. So in the middle school in France there is a national exam at the end of the middle school. It's like for you for the ninth grade. So in France it's called the third grade. But yes, they have a national exam to pass at the end of the middle school. Only one exam? Only one at the end, but every year in each subject students have assessment regularly. Yes. Cô cũng nói là cũng có một kỳ thi quốc gia giống như kỳ thi lớp 9 của chúng mình. Còn hàng năm thì đều có cuộc đánh giá hàng năm thường xuyên ạ. French word. In France, is the literature subject difficult? I need something more clear. Literature subject. How about the exam, or it's a general? I mean the question here. Yeah, the literature subject. Ở đây câu hỏi là câu hỏi của bạn ấy là ở nước Pháp ấy, thì cái môn ngữ văn có khó hay không? Và cô đang muốn hỏi rõ thêm là môn ngữ văn ở đây ý con hỏi là cái bài kiểm tra ngữ văn hay là trong quá trình học ngữ văn có khó hay không? It's about the exam. Yeah, you talk about the exam. Yes. So I think it's really close to the Vietnamese exam because with Miss Toa we compared the national exam and it's very close. You have a text with question, grammar question, with you need to write an essay. So it's really, I think it's the same. Cô nói là các bài kiểm tra ngữ văn ở bên nước Pháp thì cũng rất là giống ở đây. Hôm thứ Bảy vừa rồi thì cô và cô Thoa ở trường mình cũng có trao đổi và so sánh các đề kiểm tra thì cô thấy là cũng có những phần có đoạn văn này, có câu hỏi của bên dưới đoạn văn đấy và cũng có cả phần trả lời về ngữ Pháp nữa. Nên cô thấy là về việc kiểm tra về môn ngữ văn thì ở nước Pháp và nước mình đang làm cũng khá là giống nhau ạ. So is it necessary to have an entrance exam to enter a school in France like we have to here for Pascal School? Vâng, câu hỏi tiếp theo của một học sinh đấy là ở bên nước Pháp thì để có cần phải thi đầu vào thì mới vào được một trường giống như là các con thi đầu vào ở Pascal hay không? No. It's a no. Vâng, và như vậy là không cần phải thi đầu vào ạ. No, because so I am a teacher in the public school, and the school is free and compulsory or obligatory. And in the private school in France, it's the same. It's close to the public system, so you don't have to pass an exam. So in private school, do they have to pay the fee? Yes, in the private they have to pay, but they don't have yes. Vâng, cô cũng nói là có hai hệ thống, đấy là hệ thống
trường công và hệ thống trường tư. Thì cả hai hệ thống này các bạn đều không phải thi đầu vào. Chỉ có điều là hệ thống trường tư thì các con sẽ đóng học phí. Thế thôi ạ. What festival do you have in France? Câu hỏi tiếp theo là về lễ hội ạ. Câu hỏi là ở nước Pháp thì có lễ hội gì? Đấy là câu hỏi các con đặt cho cô. So for this question, I think it's a bit different from here. We have some festival in the middle school, but it's really up to the teacher, to the teachers team. We don't have a big festival like yours, like the teacher there is, for example. It's small. It's a smaller event, I think so. Small event in school. Yes, there is some event, but it's really up to the teacher. So some school are very active, some other school not at all. Vâng, cô cũng nói là cô đang thiên về lễ hội ở trường học. Thì cô cũng nói là ở lễ hội ở trường học thì cũng thường là sẽ không có quy mô lớn, giống như kiểu là lễ hội mà chúng ta đang được trải qua các lễ hội rất lớn như ở trường mình. Thông thường là thiên về các giáo viên. For the teacher, right? For the teacher? Yeah. Yes, we don't have the Teachers' Day, for example. Vâng. Yes. Đúng rồi, cô nói là ở bên nước cô thì cũng không có ngày thầy giáo Việt Nam, ngày nhà giáo Việt Nam, ngày nhà giáo giống như là ở nước mình. We can have, for example, a day for sports, and every class participate with the teacher. Or it's like a competition, yeah. Exactly. Vâng, và cô cũng nói là có những ngày không có ngày giống như nhà giáo Việt Nam, nhưng mà sẽ có những ngày gọi là ngày hội thể thao, thì các giáo viên sẽ tham gia cùng với các lớp của mình và cũng giống như là một cuộc thi vậy. Or for example, we can have a day for the English, for the English day, and we will have the lunch will be English or this kind of. But we don't have a big, because I think you are organizing English festival, but I think with many events, or maybe it's not. There is, but not with like a big party like. Vâng, cô cũng nói là cũng có một số lễ hội, tức là không phải là lễ hội mà là những ngày hội tiếng Anh, thì các thầy cô sẽ ăn trưa cùng với học sinh, have lunch with each other, right? Yes. At the English day. Yes. Yeah. So an English lunch or some plays, English plays, but it's not so big as you. Vâng, và cô cũng nói là sẽ có một số món ăn nước Anh, bởi vì cô là đến từ nước Pháp, thế nên là tiếng Anh cũng là ngôn ngữ thứ hai của cô, thì cũng sẽ có ngày hội tiếng Anh như vậy, nhưng mà sẽ không có giống như kiểu là lễ hội tiếng Anh ở trường mình. Cô nói là lễ hội tiếng Anh trường mình là một lễ hội rất là lớn. And for example, the last example, because it was the last question, when you are dancing with all your class in France. It's funny because in France, the boys are very shy and they don't want to dance like this. So it's very impressive and amazing to see all the class to dance together, boys and girls together. It's very nice. Vâng, và cô cũng có nói là các bạn nam, học sinh nam ở bên nước Pháp thì khá là ngại ngùng, và thông thường thì họ sẽ không hay biểu diễn trên sân khấu nhiều. Và khi mà cô xem được những cái mà tác phẩm biểu diễn của các con trên sân khấu, nhất là trong video Nhịp Điệu Trẻ vừa rồi, thì cô cực kỳ ấn tượng khi mà tất cả các bạn học sinh trong cùng một lớp, cả bạn nam, bạn nữ cùng lên biểu diễn trên sân khấu rất là tự tin luôn ạ. Okay, so it was the last question. So if we have time and if you have another question, I can answer. Vâng, đấy là câu hỏi cuối cùng mà cô nhận được ở trên cái đường link đấy. Còn ngay bây giờ trên trực tiếp sân khấu ở đây, có bạn nào có câu hỏi nào muốn đặt cho cô Marie không ạ? Các con còn câu hỏi nào muốn hỏi cho cô Marie? Đây là một cơ hội rất tốt để chúng mình có thể giao lưu với cô ạ. Và cô nghĩ là chúng mình hoàn toàn có thể hỏi được bằng tiếng Anh nếu có thể. Vâng ạ, xin mời. Gia Khánh đúng không ạ? Xin mời ạ. Can student English. Bonjour, Miss Marie. So, in your entire career as a literature teacher, what do you like the most when you teach literature?
Chúng mình hiểu câu hỏi của anh không ạ? Thank you for the question. Quick translation. Anh có hỏi là trong suốt sự nghiệp làm giáo viên môn ngữ văn của cô thì có điều gì là cô ấn tượng nhất, cô thích nhất không? So, what I like the most is to be with the students and to make them happy every day and to try to make some jokes and to see their smile on their face. For in general, that's. Vâng, chúng mình cũng hiểu câu hỏi của cô không ạ? Câu trả lời của cô tức là cái niềm vui hạnh phúc nhất hàng ngày của cô đấy là đến trường được giảng dạy các bạn, được thi thoảng nói những câu chuyện đùa ngắn ngắn và nhìn thấy những nụ cười trên gương mặt các bạn học sinh, đấy là điều mà làm cô thấy hạnh phúc nhất ạ. Yeah. And about literature, what I love the most is literature is very connected to the life, and I love to create debates with students because we can speak together and we can share ideas, and I think the students are amazing for that. They have a lot of ideas to share, and I love it. Vâng, và cô nói là văn học thì rất là kết nối với cuộc sống. Vì vậy nên là cô rất thích hay tổ chức các cuộc tranh luận, và các bạn học sinh thì thường hay đưa ra được rất nhiều những ý tưởng hay trong các cuộc tranh luận đấy. Và cô rất là yêu quý các bạn học sinh ạ. Còn câu hỏi nào nữa không ạ? Don't be shy. Why do you enjoy Vietnam? Why you enjoy Vietnam? Why I enjoy Vietnam? What do you like? Wait, what I like in Vietnam? Thank you for the question. So it's very brave to ask me some question in English, so thank you. Điều đầu tiên là cô thấy là các con rất là dũng cảm khi hỏi cô bằng tiếng Anh, nên là cô khuyến khích chúng mình cứ mạnh dạn ạ. Là câu hỏi sai cũng được, cứ đặt câu hỏi ạ. Vâng, và xin mời cô. So I like what I like in Vietnam. So many things, like I like the food. And the people are very, very kind and smiling and very welcoming. I met a lot of Vietnamese people during my journey here. Vâng, cô nói là có rất nhiều thứ mà cô yêu thích về Việt Nam. Đầu tiên là cô ấn tượng về đồ ăn, tiếp theo đó là con người. Mọi người thì luôn luôn rất là thân thiện, cởi mở, và đấy là những điều mà cô rất là ấn tượng khi mà đến Việt Nam. And yeah. Yeah, yes, please. Someone told you your face look like Elon Musk. He says you look like Elon Musk. I would like what? You look like Elon Musk. Elon Musk. I hope I will can have his brain. Yes, please. What is your favorite food in Vietnam? Vâng, đồ ăn yêu thích của cô ạ. Your favorite food. There is so many food I like. What is impressive in Vietnam is that you use rice for everything. So you eat rice with salty, sweet rice, sticky rice, and I love the pho soup. Alright. Cô nói là có rất nhiều thứ, nhưng mà cô thấy là ở Việt Nam mình thì chủ yếu là ăn cơm, có rất nhiều món mình chế biến với cơm, và cái cô mà rất là thích đấy là phở, món phở. Phở soup. Vâng, câu hỏi tiếp theo, mời con. Đây em, bọn em lớp 6 chứ. I have a question for you. What is the school are you teaching in French and where is? In which school? Yeah, the school you teaching in French and where is? Okay. So, câu hỏi bạn muốn biết về cô trường nào bên Pháp và trường đó nằm ở đâu? So I live in Normandy. This is in the west of France.
Cô nói là cô dạy ở trường Normandy, right. Và nó ở phía tây của nước Pháp. And the last year I teach in two middle school in the countryside in the same time. Năm ngoái thì cô có dạy ở 2 trường cấp 2. But what is difficult is in France, when teacher pass the assessment, pass the exam, at the beginning they don't have a fixed post, and you have to move a lot. And so I teach in the high school, in the middle school, sometimes several schools in the same year, and yes, and it can be like this. I have been a teacher since for 8 years now. Vâng, và cô nói là ở nước Pháp thì các thầy cô thì có thể là dạy ở các nhiều trường khác nhau, như năm vừa rồi là cô dạy vừa ở trường cấp 2 vừa ở trường cấp 3, và tính đến nay là cô đã làm giáo viên ngữ văn được 8 năm rồi ạ. Vừa lỡ câu hỏi của con không? Mời con. Sure. I want to ask you to in French school when the literature start. What do you do for a student to learn about this subject, like some game or some question to start a lesson? She asked about the warm-up activities that you do at the beginning of the lessons. Yeah, at the beginning of the lesson, it's often a question about a text, a question who check the students, like about the meaning of the text, but something close to their emotion. Cô cũng nói là các hoạt động chủ yếu ở đây sẽ là những câu hỏi liên quan đến chủ đề của bài học ngày hôm đấy. What's your opinion on bread? Yes, bread. Bread. What's your opinion on bread? My opinion on bread. Là ý kiến của mì đúng không ạ? Thank you for the question. In France, we eat bread every day, and we cannot imagine our life without bread. And the most tasty is bread with cheese. Just like Vietnam without rice. Cô nói là cũng giống như ở Việt Nam mình thì là bánh mì là một món ăn không thể thiếu hàng ngày, và với cô món bánh mì yêu thích nhất của cô là bánh mì với phô mai. Vâng, câu hỏi tiếp theo. Can I ask, if Vietnam amazes you that much, do you planning on staying here for a couple of years, or just planning on moving out of here for some time? Bạn có hỏi là nếu mà Việt Nam tổ chức, ý con là gì ạ? This is a hard question. Nếu như Việt Nam ấn tượng cô đến như vậy thì cô có ở lại hay không? Đúng không ạ? Có đang muốn ở lại hay là sẽ chuyển đi và không thời gian ở lại? Yeah. Do you plan to stay here if that impressed you so much? Và cô nói là đây là một câu hỏi rất là khó với cô rồi. This is a hard question. No, I don't plan. So my plan is to take a year off and to travel across Asia, maybe other country, because I really want to see how it is in the other country, how school it is, because it's a hard subject to teach, to be a student. And so I plan to come again in Vietnam for a few weeks because I love your country, but I plan to go back in France at the end of the year. Và kế hoạch của cô thì là hiện tại là cô đang dành 1 năm để đi du lịch, đi quanh các nước châu Á với mục đích là xem cái văn hóa và cái cách dạy môn ngữ văn như thế nào, bởi vì đây là với cô thì cô nói đây là một môn khá là khó. Vậy thì xem là các nước đang giảng dạy môn học đó như thế nào, và trong vòng 1 năm di chuyển du lịch quanh các nước ở châu Á thì sau đó thì cô sẽ quay trở lại nước Pháp ạ. Rồi còn câu hỏi nào? Vâng, xin mời Vân Anh.
I want to know that what do you think about the meaning of literature that affect on human life, and also what skill that a student needs to focus on while learning literature? Vâng, she asked about the connection between literature and life. Yes, it's that the connection between the literature and life. It's about your life. We live sometimes hard moments or beautiful moments, and when you read a lot of book, it's allowed you to have an open mind in maybe sometimes to understand situation or to understand why. I don't think. For example, if you have an argument with your mother, when you read a book, you have often the thought of the two characters, of the mother too. So you can understand the others, why they react like this. Vâng, cô nói là văn học thì gắn liền với cuộc sống. Khi mà mình học văn học thì chúng mình cũng có thể sống và có thể đặt mình vào vị trí của người khác. Ví dụ ở đây là khi mình tranh cãi với mẹ của mình chẳng hạn, thì nếu như mà mình đọc nhiều sách vở và trong các nhân vật như vậy thì chúng mình cũng có thể hiểu được là cảm nhận của người kia như thế nào. Đấy là mối quan hệ mật thiết giữa văn học và cuộc sống. And Mary, thank you so much for your time here today. Và cô biết là còn rất nhiều các câu hỏi nữa mà các con muốn đặt cho cô Mary. Tuy nhiên thì thời lượng chương trình có hạn, thế nên là rất tiếc là chúng ta sẽ phải dừng hỏi ở đây. Nếu như mà có thêm câu hỏi nữa thì chắc là sẽ có cách để các con có thể tiếp tục trao đổi với cô Mary ạ. Vâng, và xin mời cô. Cảm ơn. Thank you so much. Cô hy vọng là các con đã có thêm được rất là nhiều một số thông tin thú vị về nước Pháp cũng như là việc học ngữ văn. Và điều mà chúng ta có thể cảm thấy tự hào nhất đó là những gì mà chúng ta đang làm ở Pascal thì cũng rất là nhiều điểm tương đồng với cả những công việc mà cô Marie đang làm. Và cô hy vọng rằng là trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có thêm nhiều những cái ý tưởng từ học tập từ môn ngữ văn của nước Pháp để có thể mang đến cho các con những giờ học thú vị. Sau buổi hôm nay nếu các con có câu hỏi thì các con cứ gửi cho các thầy cô chủ nhiệm, sau đó cô sẽ tập hợp và cô sẽ tiếp tục trao đổi với cô Marie. Một lần nữa thì cảm ơn tất cả các con đã dành thời gian đặt câu hỏi cũng như là lắng nghe buổi ngày hôm nay. Thank you so much. Yeah. Bây giờ chúng mình nói một câu tạm biệt với cô Marie bằng tiếng Pháp đúng không ạ? Au revoir. Nào, đồng thanh to hơn nào. Au revoir. Yes. Goodbye. Yes. Bye. Thank you. Vâng, xin cảm ơn cô Marie đã đưa đến cho chúng ta những thông tin rất là thiết thực về môn ngữ văn cũng như về văn hóa cuộc sống ở bên Pháp ạ. Và xin một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn ạ. Vâng, và chương trình chào cờ chúng ta đến đây là kết thúc. Xin kính mời các thầy cô giáo và các bạn học sinh chúng ta nghỉ.